Hello Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình sẽ hướng dẫn một cái công thức rất là đặc biệt luôn. Có thể làm ra nè, bánh cuốn, bánh ướt hay là mình làm cái bánh tráng để mình cuốn tôm thịt với rau cải. Cùng với công thức này cũng có thể cho ra cái bánh phở mình ăn cùng với nước súp phở luôn ha. Bánh tráng mè cuốn tôm thịt thì mình chấm với cẩm tương hoặc là nước mắm chua ngọt. Ngoài ra thì nếu mà bánh cuốn bánh ướt thì các bạn chan thêm nước mắm chua ngọt để ăn cùng. Bây giờ thì mời các bạn mình cùng xem video nha. Đầu tiên mình chuẩn bị ở đây là 100g bột năng, thì mình lựa bằng chén vậy nè. 100g bột gạo, loại nào cũng được hết. Và bên đây là 50g bột mì đa dụng. Tổng lượng bột mình dùng là 250g ha. Mình có từ 650 cho đến 750ml nước, tùy theo các bạn thích cái bánh dai nhiều hay dai ít. Thêm chút muối. Bên đây thì mình có mè trắng và mè đen luôn cho nó ngon. Đầu tiên sẽ pha bột ha. Công thức này mình kết hợp với bột mì đa dụng sẽ cho ra cái bánh nó có cái độ dai mà dai mềm. Thì mình cũng có thể làm bánh tráng cuốn hoặc là bánh phở. Nước thì mình sẽ cho vô hết luôn một lần nha. Rồi các bạn trộn bột. Bột năng thì giúp cho cái bánh tráng của mình nó dai nè. Có thể làm với bánh ướt, bánh cuốn thì kết hợp bột năng và bột gạo. Còn ở đây mình cho thêm cái bánh tráng mè nữa, cho nên là mình sẽ kết hợp với bột mì đa dụng. Trộn xong thì mình để yên tiếng đồng hồ. Bây giờ đi chuẩn bị đến phần rau để chút nữa mình cuốn. Rau ở đây mình có cải salad lụa, mình có thêm rau thơm các loại nữa. Rửa sạch xong thì các bạn xắt nhỏ nhỏ ra ha. Mình trộn cho nó đều một chút nữa các bạn cuốn vào bánh tráng nó sẽ đều hơn, thay vì mình để nguyên cọng. Xắt ra hết tất cả xong rồi cái mình để qua bên cái dĩa để chút nữa mình cuốn cái là nó nhanh. Có bắp cải tím ha, bóp muối sơ rồi cái mình ngâm giấm đường để chút ăn cùng cho nó ngon ha, chua chua ngọt ngọt. Thịt thì mình luộc cho nó chín, xong rồi cái mình xắt lát mỏng. Phần thịt này thì các bạn có thể dùng ba rọi hoặc là thịt đùi, tùy theo ý thích Có thêm tép luộc chín rồi cái lột phần vỏ mình bỏ đi và để chung vô thịt một chút nữa mình cuốn luôn. Cái quay trở lại phần bột mình để yên tiếng đồng hồ. Bây giờ các bạn sẽ chắc hết các nước ở trong ở trên mình bỏ đi nha. Cái nước này là lọc bỏ cái tạp chất nè, bụi bặm thì mình sẽ bỏ đi cái phần này. Bỏ đi bao nhiêu thì các bạn sẽ bù lại bao nhiêu nước nha. Rồi mình thêm vào đây muỗng canh dầu ăn, cho muối rồi thêm mè vô luôn, trộn thật là đều lên. Nếu mà các bạn có thời gian nhiều thì mình lọc 2 nước là cái bột của mình nó dai ngon lắm mà nó không có bị hao mùi bột nữa. Quét sơ một lớp dầu làm nóng chảo rồi mình sẽ cho bột vô. Đây là mình làm cái bánh này nó sẽ hơi dày nha. Mình cho 2 giá bột luôn rồi đậy nắp lại chờ một chút xíu. Mình chờ một chút thì khoảng 1 phút Cái bánh đầu tiên thì cái hơi nước nó chưa có được nhiều ở trên cái nắp cho nên là cái bánh nó không có được bóng ngon. Rồi bây giờ mình sẽ dùng cái màng bọc úp vô trong cái sửng hấp vậy nè, các bạn úp nó ra dễ lắm. Tiếp tục từ cái bánh thứ hai bắt đầu cái bánh của mình nó sẽ ẩm và nó ngon giống như là mình tráng bằng cái nồi hơi vậy đó. Nó không có bị khô cái bánh đâu. Cứ đậy lại và chờ một chút. Quay qua đây mình sẽ úp ngược nó xuống nè. Và các bạn nhớ thoa dầu ăn ha. Mỗi một cái bánh thì mình quét sơ một lớp mỏng dầu để hai chồng lên nhau nó không có dính. Tiếp theo mình sẽ lấy cái bánh này ra. Bánh rất là bóng mềm nè ha. Nhìn nó ngon. Làm xong hết rồi nè. Thì cái lượng công thức này mình làm được khoảng 20 cái bánh Cái bánh dày nha. Còn nếu mà các bạn đổ cái bánh nó mỏng hơn có thể tăng thêm nhiều bánh. Dày ngon nè, bóng và mềm. Có độ dai mềm chứ không phải là nó dai nhiều quá. Bánh này thì là mình làm đặc biệt là cái bánh cuốn với tôm thịt, bánh tráng cuốn.
Còn nếu mà các bạn không có làm bánh tráng cuốn á, thì mình cứ để yên vậy, xắt ra lát mỏng mỏng để mình làm cái bánh ướt. Công thức này á thì mình làm chung cho tất cả các loại bánh luôn, bánh cuốn cũng được nè ha. Đây là thịt heo quay nè, mình có cho thêm ăn cùng. Các bạn không có thì khỏi cho, mình cho thịt luộc và tép cũng được ha. Mình có nhà có thịt quay cho nên cho vô luôn, cuốn chung vô ăn cho nó ngon. Nếu mà là bánh cuốn hay là bánh ướt thì các bạn xắt ra xong rồi cái mình xào như củ sắn với thịt á, rồi cho vô ăn cũng ngon luôn, giống y như là cái bánh ướt mà mình tráng chảo. Rồi cái mình làm cái bánh phở cũng ngon luôn ha. Cuốn xong thì mình để qua một bên. Bánh phở thì mình xắt sợi, xong rồi cái mình xé nó ra. Các bạn nấu thêm một nồi nước súp phở nữa, thì mình có bò viên với thịt bò tái là ngon rồi. Làm đơn giản mà ăn rất là ngon nha. Ngoài ra cái công thức này á, thì các bạn có thể nấu đậu xanh chín rồi cái mình trộn chung với dưa nạo á, cuốn làm bánh ướt ngọt cũng ngon luôn ha. Rồi cái chấm cùng với đường muối me. Mình thấy cái công thức này đơn giản mà áp dụng được rất là nhiều món bánh. Thì ăn cùng cái bánh cuốn này mình có nước mắm chua ngọt, thêm một chút xíu đồ chua củ cải, nhà sẵn còn củ kiệu ngâm chua nè, cho nên cho vô ăn luôn. Bên đây thì mình có cẩm tương, cũng pha với chanh đường tỏi ớt, rồi thêm đậu phộng rang. Mình cho ra dĩa, ăn theo cái kiểu bánh ướt ha, cũng cho thịt lên rồi tép lên, xắt thêm một ít rau cải nhỏ nữa. Bên đây thì mình đã cuốn sẵn xong rồi nè. Cuốn xong vậy nè, khi ăn thì các bạn sẽ lấy mình chấm mình ăn thôi à, nó nhanh và nó tiện hơn. Rồi bây giờ mời các bạn cùng thử nha. Rất là ngon luôn á, phần bột thì nó dai dai mềm mềm, kết hợp với rau, chấm thêm cái cẩm tương nó chua chua ngọt ngọt nữa, hấp dẫn lắm. Mình ăn kiểu này không có bị ngán đâu mà no bụng nữa, mình khỏi cần ăn cơm. Bữa nào làm biếng nấu cơm thì các bạn làm thử nha, nhanh lắm, không có gì lâu hết trơn á. Còn đây là cái bánh ướt thì các bạn làm sẵn ra dĩa vậy nè, khi nào ăn thì mình hãy chan nước mắm lên ha. Còn chưa ăn thì cứ để yên vậy, không có bị gì hết. Đến đây mình chúc các bạn ngon miệng với món bánh tráng cuốn đặc biệt này, có thể áp dụng nhiều loại cho nhiều món ăn khác nhau. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo. Nếu như chưa đăng ký kênh thì vui lòng đăng ký kênh ủng hộ mình nha.